Bánh mì Hà Nội không cần phải bàn cãi nhiều về độ hấp dẫn và phổ biến của món ăn này, vì nó đã quá nhiều lần nằm trong top những món ăn đường phố ngon nhất thế giới. Đặc điểm của bánh mì Hà Nội là có thể kết hợp nhiều loại nhân khác nhau, từ thịt bò, thịt gà, heo quay, chả lụa, pate, trứng, ruốc, xá xíu. Chính vì sự kết hợp nguyên liệu đa dạng này khiến cho chính một người Hà Nội đôi khi cũng chưa có cơ hội thưởng thức hết các loại bánh mì Hà Nội. Quả là một thiếu sót khi đến du lịch thủ đô mà lại không ghé thăm quán bánh mì với tuổi đời hơn 30 năm, một trong những cái tên lão làng của bánh mì sốt vang Hà Nội. Đó chính là bánh mì Trâm, nằm ở 30 Đình Ngang, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Mời các bạn hãy đi cùng mình thưởng thức quán bánh mì Trâm ở 30 Đình Ngang, Hoàn Kiếm, Hà Nội nha. Nằm trên phố Đình Ngang, quận Hoàn Kiếm, bánh mì sốt vang Trâm Vũ là địa chỉ quen thuộc của những người sành ăn bánh mì Hà Nội. Với hơn 30 năm tuổi, giống như những quán khác, topping tại đây cũng bao gồm pate, xúc xích, lạp sườn, thịt xá xíu, chả trứng chiên. Tuy nhiên, điểm ăn tiền của quán là món bánh mì sốt vang. Một suất bánh mì tại đây có giá từ 5 năm đến 8 năm nghìn đồng, tùy theo topping mà thực khách lựa chọn. Trong tiết trời mùa thu hay ngày đông se lạnh, bánh mì sốt vang đã trở thành lựa chọn lý tưởng của nhiều thực khách. Những quán bánh mì sốt vang tại Hà Nội vì thế luôn đông khách mỗi khi thời tiết chuyển lạnh. Bò sốt vang là món ăn có nguồn gốc từ ẩm thực của phương Tây, xuất hiện đầu tiên tại Pháp. Đây là món thịt bò hầm với rượu vang đỏ, kết hợp cùng cà rốt, hành tây, tỏi và nhiều loại gia vị nhằm tạo nên hương thơm đặc trưng. Khi được chế biến theo đúng cách, thịt bò mềm nhừ nhờ thời gian hầm kéo dài. Trong khi phần nước sốt lại sánh mịn, thấm đẫm vị vang quện cùng rau củ. Đến Việt Nam, món ăn này đã được điều chỉnh để phù hợp hơn với khẩu vị của người Việt, như đậm đà hơn, cay nhẹ hơn và đặc biệt là thường được ăn kèm với bánh mì nóng giòn. Đây là bánh mì sốt vang Đình Ngang. Xin mời tất cả các bạn nha, ăn bánh mì cùng mình nha. Xin mời tất cả các bạn. Một sự kết hợp đã trở thành nét quen thuộc đối với một người yêu ẩm thực Hà Nội. Bánh mì được nướng nóng, vỏ ngoài giòn rụm, ruột mềm, bẻ từng miếng nhỏ rồi chấm vào phần nước sốt vang vẫn còn bốc hơi. Vị sánh ngọt của nước sốt, độ mềm của thịt bò, chút cay của ớt, hương hành hoa thơm dịu hòa quyện cùng rau thơm tạo nên một trải nghiệm rất đá miệng. Các suất ăn ở đây được phục vụ liên tục, không lúc nào ngơi nghỉ. Món ăn được mang ra lúc nào cũng còn tươi mới, nóng hổi và thơm nức. Quán ăn xinh xắn và sạch sẽ, bánh mì giòn thơm, thịt bò mềm mềm và nóng hổi, nước sốt đậm đà dậy vị, phong cách phục vụ tận tình và nhanh chóng. Nhân viên mặc đồng phục màu cam. Không những thế, giá thành còn rất phải chăng. Bảo sao mà quán bánh mì này lại được nhiều người Hà Nội yêu thích đến vậy. Quán nổi tiếng với phần sốt màu cam sánh đặc, đậm đà, thơm lừng cả một góc phố. Sốt vang được múc đầy vào bát sứ cỡ vừa, nhiều thịt, hành và rau thơm. Thịt bò mềm vừa tới chứ không quá nhừ. Phần nước sốt hơi sệt, được chế biến vừa miệng, thơm mùi ngũ vị hương và các gia vị khác. Bánh mì luôn giữ được độ nóng giòn. Quán rộng rãi, thích hợp với cả đoàn khách đông người. Các bạn có thể lên tầng 2, vừa ăn bánh mì vừa ngắm cảnh. Với tuổi đời hơn 30 năm, bánh mì Trâm đã trở thành quán ruột của thực khách nhiều thế hệ. Bánh mì sốt vang là một trong những món ngon của Hà Nội mà bạn không thể bỏ qua. Nguyên liệu làm món ăn này khá đơn giản, bao gồm thịt bò gân, hành tây, cà rốt, khoai tây, cà chua, tỏi, rượu vang và bột quế. Đặc biệt là không thể thiếu phần bánh mì giòn đặc ruột. Cách làm bánh mì sốt vang Hà Nội khá cầu kỳ. Thịt bò phải được ướp cùng rượu vang, tỏi băm, bột quế, bột ngọt trong vòng 30 phút. Sau đó cho dầu vào chảo, xào thịt bò cho săn lại. Tiếp theo chuẩn bị một nồi khác phi thơm tỏi, cho cà chua xay, nửa chén nhỏ rượu vang vào. Sau đó cho nước sôi và sốt cà chua, rồi cho thịt bò vào. Hầm khoảng 40 phút thì cho khoai tây, cà rốt, sau đó pha thêm bột năng và đổ vào nồi. Hầm tiếp đến khi nào thịt mềm thì tắt bếp. Sau khi phần sốt vang thơm ngon đã hoàn thành
Chỉ cần múc ra bát, lấy bánh mì đã chuẩn bị trước rồi chấm ăn kèm. Sốt vang thơm ngon, đậm vị, ăn cùng bánh mì giòn giòn, tạo nên một trải nghiệm vị giác bùng nổ. Nếu là tín đồ của món bánh mì sốt vang Hà Nội thì chắc chắn bánh mì sốt vang Đình Ngang là cái tên không còn quá xa lạ. Quán có tuổi đời hơn 30 năm và khiến nhiều thực khách nhớ thương bởi cái vị sốt vang tuyệt hảo, không chê vào đâu được. Vị sốt vang của quán đậm đà với hương ngũ vị thảo, cực dậy mùi, thịt bò gân nhưng không hề dai vì được ninh kỹ. Vào thời tiết se lạnh, gọi bát sốt vang nóng hổi, xé miếng bánh mì nhúng thẳng vào bát rồi quẹt một đường đủ đậm thì phải gọi là nhức cái nách. Thực đơn của quán rất phong phú, có bánh mì kẹp, bánh mì đầy đủ, bánh mì sốt vang, bánh mì bò bít tết. Ngoài ra đồ uống cũng rất đa dạng, có bia, có Pepsi, Coca, nước lọc, nước cam, sữa đậu nành, trà thái, trà đào, chanh leo và nước đậu đen. Các bạn có thể gọi thêm bánh mì và trứng ốp la. Ngoài ra thì ở đây bán cả suất bánh mì mang về nữa. Món bánh mì sốt vang Hà Nội đã trở thành một biểu tượng thu hút biết bao thực khách bởi hương vị đậm đà, quyến rũ đặc trưng. Nét độc đáo của món ăn này không chỉ nằm ở hương vị của thịt bò sốt vang mềm tan mà còn ở sự hòa quyện của các loại rau củ như khoai tây, cà rốt, cà chua, tạo nên vị ngọt tự nhiên và màu sắc hấp dẫn. Món ăn này không chỉ là bữa sáng lý tưởng mà còn là lựa chọn tuyệt vời cho các bữa ăn nhẹ trong ngày, mang đến trải nghiệm ẩm thực ấm áp và đầy đủ dinh dưỡng. Với sự phổ biến rộng rãi, bánh mì sốt vang đã trở thành một phần không thể thiếu trong bản đồ ẩm thực của thủ đô. Đồ ăn tại quán luôn được chuẩn bị sẵn và giữ ấm cẩn thận, đảm bảo độ tươi ngon khi đến tay khách hàng. Món ăn được trưng bày trong tủ kính sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Nhân viên của quán luôn đeo bao tay khi chế biến, thể hiện sự chuyên nghiệp và ý thức cao về vệ sinh. Ngoài bánh mì sốt vang, quán còn có nhiều món ngon khác như bánh mì chảo, bánh mì kẹp và các loại đồ uống, đáp ứng nhu cầu ẩm thực phong phú của khách hàng. Mỗi miếng thịt bò sốt vang sử dụng trong món ăn đều được lựa chọn kỹ càng từ những phần thịt tươi ngon nhất. Đó là những miếng thịt bò có độ nạc và mỡ vừa phải, không quá dai cũng không quá béo, mang đến hương vị tuyệt vời khi hầm. Để trải nghiệm trọn vẹn hương vị của bánh mì sốt vang, bạn nên thưởng thức khi món ăn còn nóng hổi. Miếng bánh mì giòn rụm chấm ngập trong phần sốt vang sánh mịn đậm đà của thịt bò và rau củ sẽ mang đến sự bùng nổ vị giác. Thêm một chút tương ớt hoặc tiêu xay nếu bạn yêu thích vị cay nồng. Một số quán còn phục vụ kèm theo dưa chuột muối hoặc rau sống để tăng thêm hương vị và thanh mát cho món ăn. Bánh mì sốt vang là món ăn có sự giao thoa ẩm thực giữa Việt Nam và phương Tây, đặc biệt là ảnh hưởng từ các món hầm của Pháp. Người Việt đã biến tấu để phù hợp với khẩu vị địa phương, tạo nên một món ăn độc đáo và phổ biến. Bánh mì sốt vang cung cấp đầy đủ các nhóm chất dinh dưỡng cần thiết như protein từ thịt bò, tinh bột từ bánh mì và khoai tây, vitamin và khoáng chất từ các loại rau củ. Đây là một bữa ăn khá cân bằng và bổ dưỡng. Em gửi tiền. Em ơi, bánh mì châm bên này em ơi. Thằng đấy khác em ơi. Khác em ơi, bánh mì châm bên này. 110 của em. Vâng ạ. Có thể thưởng thức bánh mì vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày, nhưng phổ biến nhất là vào bữa sáng hoặc bữa trưa. Đặc biệt vào những ngày Hà Nội se lạnh, một suất bánh mì sốt vang nóng hổi sẽ mang lại cảm giác ấm áp và ngon miệng tuyệt vời. Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến, không chỉ nổi tiếng với những danh lam thắng cảnh cổ kính mà còn là thiên đường của ẩm thực đường phố. Trong số đó, món bánh mì sốt vang Hà Nội đã trở thành một biểu tượng thu hút biết bao thực khách bởi hương vị đậm đà, quyến rũ đặc trưng. Bánh mì Hà Nội là một nét độc đáo của nền ẩm thực thủ đô. Sự kết hợp hài hòa giữa sốt vang kiểu Tây và bánh mì mang phong cách Việt lại có thể tạo nên một món ăn hấp dẫn đến lạ. Bánh mì Việt Nam vươn tầm thế giới không chỉ vì hương vị thơm ngon mà còn vì sự sáng tạo không ngừng nghỉ. Bánh mì sốt vang Hà Nội là một ví dụ điển hình cho điều đó. Không chỉ được thực khách gần xa săn đón nhiệt tình
Bánh mì sốt vang còn là một cái tên chưa bao giờ hết hot khi nhắc đến món ngon Hà Nội. Du lịch Hà Nội không chỉ là khám phá cảnh quan thiên nhiên, du lịch Hà Nội còn là sự chinh phục nền văn hóa đậm đà, bản sắc dân tộc. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.